Một trong những ước mơ lớn của toàn nhân loại là thám hiểm vũ trụ bao la, tìm ra những hành tinh mới với cảnh vật lạ lùng mà chúng ta chưa bao giờ được thấy trên trái đất. Tuy nhiên với công nghệ hiện tại, mong muốn ấy vẫn còn rất xa vời, và chỉ nằm trong các cuốn phim viễn tưởng hay tiểu thuyết khoa học. Nhưng đừng vội buồn, nếu bạn là người ưa khám phá, thì vẫn có thể trải nghiệm cảm giác thám hiểm hành tinh khác, bằng cách tham quan các địa danh giống như ngoài hành tinh nhất trên trái đất của chúng ta. Nếu bạn còn đang phân vân, hãy cùng Neo TV khám phá những địa điểm đó ngay bây giờ nhé! Thung lũng Gatlin, Mỹ. Công viên tiểu bang thung lũng Gatlin ở phía đông nam Utah, nước Mỹ nổi tiếng với hàng ngàn ngọn đá tháp với hình thù kỳ lạ đến mức quái đản. Người ta dành tặng nơi đây nhiều cái tên thu hút sự chú ý như thung lũng yêu tinh hay vùng đất sao hỏa. Tùy vào trí tưởng tượng của bạn phong phú đến mức nào, thung lũng Gatlin sẽ đem đến cho du khách những trải nghiệm du lịch hoàn toàn khác nhau. Bộ sưu tập đá kỳ lạ tại thung lũng Gatlin được bao phủ bởi một màu đá đỏ huyền bí cùng hình thù xếp chồng lên nhau lạ kỳ không giống với bất kỳ nơi đâu trên thế giới. Đặc biệt, vùng đất sao hỏa trên trái đất còn là điểm đến lý tưởng cho những người đam mê đi bộ đường dài, lạc vào thế giới của những điều ngoạn mục. Nếu không ngại mạo hiểm, bạn hãy dành thời gian khám phá hang động Gatlin Le, sa thạch tự nhiên. Còn ưa thích trải nghiệm đạp xe thì thung lũng cũng có con đường đạp xe tại núi Whitehorse. Cánh đồng Chum, Lào. Trải dài hàng ngàn mét men theo triền đồi dọc cao nguyên Mương Phun và về cuối phía bắc của dãy núi Trường Sơn, cánh đồng Chum là một khu vực văn hóa lịch sử khá nổi tiếng của du lịch Lào. Nơi đây rộng khoảng 25 hecta, nơi hiện diện 1969 cái chum lớn nhỏ, được phân bố tại 52 địa điểm chính. Ở nơi đó, những chiếc chum đá vẫn lặng lẽ nhẫn nại chôn chân trên cánh đồng. Bí ẩn và hiện hữu cùng tồn tại nơi đây. Nhìn từ xa, cánh đồng chum như một bàn cờ với quân cờ là những cái chum lổn ngổn trông rất kỳ lạ. Chỉ khi đến gần mới thấy chúng rải rác từng nhóm, cái đứng, cái nghiêng, cái chìm xuống một nửa, lẫn lộn vào nhau chứ không thấy dấu ấn của một trò chơi xếp đặt. Những cái chum được tìm thấy ở đây có đủ kích cỡ, từ nhỏ to đến cao thấp và hình dạng cũng khác nhau. Cái tắt núm, cái miệng thẳng, cái vuông vức, cái hình trụ, cái cao thon và không cái nào giống cái nào. Phần lớn cao chừng 1 đến 2 mét, nặng trung bình từ 600 kg đến 1 tấn. Trong đó, cái lớn nhất cao 3,25 mét, cái nặng nhất tới 14 tấn. Tất cả đều được làm từ chất liệu đá, chủ yếu là đá granite. Một số chum được làm từ đá sa thạch có chứa thạch anh feldspar và mica. Bên trên mỗi chiếc chum còn có những khắc chạm theo hình dáng người hay động vật, cùng một số biểu tượng khác. Người ta còn tìm thấy các tảng đá bằng gần những chiếc chum này, có lẽ là nắp đậy chum nhưng vì lý do nào đó, chúng đã bị loại bỏ hay dùng vào những mục đích khác. Hiện tại chỉ còn một cái chum duy nhất là có nắp. Đảo Itivran, Nga. Nước Nga rộng lớn với rất nhiều những bí ẩn chưa được khám phá. Và hòn đảo Itivran, nằm ở vùng biển Bering vẫn mang trong đó những bí ẩn chưa thể giải thích. Khu vực phía bắc hòn đảo, từ lâu đã được xem như một địa điểm rùng rợn, vì sự xuất hiện không rõ nguyên nhân của nhiều bộ xương và hộp sọ cá voi. Đây được cho là nơi ở của các bộ tộc xưa, và các loại xương cá voi được dùng như một nghi lễ cúng tế, cũng như vui chơi thể thao. Tuy nhiên, bằng một lý do nào đó, những người gây ra một thung lũng toàn xương cá voi này đã biến mất, và lý do thực sự của sự xuất hiện của xương cá voi vẫn còn là phỏng đoán. Itivran là một hòn đảo ở biển Bering dài 24 km về phía tây bắc của Cape Chaplinau, gần bờ biển Chukotka. Nằm trên bờ biển phía bắc của đảo Itivran, hẻm xương cá voi bao gồm một số lượng lớn hộp sọ cá voi, xương cá voi và đá, cùng với một số lượng đáng kể các hố lưu trữ thịt. Người ta cho rằng hẻm xương cá voi đã được sử dụng làm đền thờ trung tâm bởi một số ngôi làng khác nhau, nằm rải rác dọc theo bờ biển phía đông Chukotka. Người ta cho rằng địa điểm này được sử dụng cho các nghi lễ nhập môn và cho các cuộc thi thể thao. Mặc dù người du biết địa phương giải thích đơn giản hơn rằng hòn đảo chỉ đơn giản là một trung tâm tập thể cho những người chạy trốn, giết thịt và lưu trữ thịt cá voi. Biển đỏ Ban Dinh, Trung Quốc. Bãi biển đỏ tuyệt đẹp này nằm ở Bàn Cẩm, tỉnh Liêu Ninh, thuộc Đông Bắc Trung Quốc. Nơi đây cũng được coi là vùng đất ngập nước lớn nhất và tốt nhất, bảo vệ những bãi đầm lầy hiếm có, quý giá của thế giới. Những đợt thủy triều lên và xuống của biển đã hình thành lên những lớp phù sa, đồng thời tạo điều kiện cho sự bồi tụ của muối biển và kiềm. Màu đỏ đặc trưng biển này chính là bắt nguồn từ một loại cỏ mọc trên bãi đất hỗn hợp kiềm và muối ấy. Vùng đất ngập nước này cũng đã thu hút số lượng lớn các loài chim hoang dã quý hiếm, bao gồm sếu đỏ và mòng biển. 100 km vuông của đầm lầy lao sậy trên biển đều chuyển một màu đỏ trong suốt tháng 9. Bởi vậy, tháng 9 là thời điểm tốt nhất cho du khách khi muốn tận mắt thưởng ngoạn thắng cảnh tuyệt đẹp này. Cứ mỗi độ thu sang, khu vực vùng đầm lầy ở phía đông bắc Trung Quốc lại biến thành một bãi biển đỏ thẫm sống động và đầy màu sắc, được mang tên biển đỏ Ban Dinh. Biển đỏ nằm ở đồng bằng châu thổ sông Liao He, cách thành phố Bàn Cẩm tỉnh Liêu Ninh 30 km về phía tây nam,
lộng lẫy với đầm lầy cỏ biển quý hiếm. Hàng năm nơi đây thu hút rất nhiều du khách du lịch đến khám phá bãi biển tuyệt đẹp này. Sở dĩ người ta gọi là biển đỏ vì khu vực rộng lớn này được bao phủ bởi một loài cỏ dại đỏ. Chúng chỉ phát triển trong vùng đất ngập nước có tính mặn và kiềm. Cỏ dại bắt đầu mọc và phát triển nhanh từ tháng 4 hoặc tháng 5 và vẫn giữ sắc xanh trong suốt mùa hè, như bao loài cỏ bình thường khác. Nhưng khi bước vào mùa thu thì loài cỏ dại này mới biến đổi thành sắc đỏ đặc trưng, khiến cho cả một vùng biển đỏ rực, giống như được khoác lên mình tấm thảm đỏ dài vô tận, tạo ra một quang cảnh đẹp lạ lùng và hiếm thấy. Mano del Desierto, Chile. Mano del Desierto là một tác phẩm điêu khắc có quy mô lớn của một bàn tay, nằm ở sa mạc Atacama ở Chile, khoảng 60 km về phía nam và phía đông của thành phố Antofagasta, trên quốc lộ Pan-American. Bàn tay khổng lồ nằm giữa sa mạc là một tác phẩm không tưởng do nhà điêu khắc Chile Mario Ire Arayurban sáng tạo nên. Bức tượng cao 11 mét hoàn thành vào năm 1992. Nếu chúng ta lạc vào giữa sa mạc ở Chile và đột nhiên nhìn thấy một bàn tay khổng lồ trồi lên khỏi cát, chắc chắn chúng ta sẽ không còn tin vào mắt mình nữa. Và nhiều người sẽ ngay lập tức nghĩ mình đã lạc ra ngoài hành tinh. Công trình có nền bằng sắt và bê tông, được tài trợ bởi một tổ chức thúc đẩy địa phương. Tác phẩm điêu khắc được khánh thành vào ngày 28 tháng 3 năm 1992. Kể từ đó, nó đã trở thành một điểm thu hút khách du lịch đi theo đường số 5, tạo thành một phần của đường cao tốc Pan-American. Đảo Socotra, Yemen. Nếu một lúc nào đó chìm vào một giấc ngủ dài và tỉnh dậy ở hòn đảo Socotra, thì chắc chắn bạn sẽ bắt đầu nghĩ rằng mình đã bị người ngoài hành tinh bắt cóc đến một nơi nào đó ngoài trái đất. Socotra hay còn gọi là Socotra là một trong số 4 quần đảo lớn của Ấn Độ Dương. Đảo Socotra nằm cách châu Phi 240 km về phía đông và cách bán đảo Ả Rập 380 km về phía nam. Cái tên Socotra là một từ thuộc ngôn ngữ Sanskrit, ngôn ngữ cổ của người Ấn Độ, có nghĩa hòn đảo hạnh phúc. Hệ động thực vật ở Socotra vô cùng phong phú với hơn 700 loài, và đặc biệt là hơn 1/3 số đó không hề được tìm thấy ở bất cứ nơi nào khác trên trái đất. Theo các nhà khoa học nghiên cứu Socotra, rất nhiều loài thực vật ở đây đã có hơn 20 triệu năm tuổi, như cây máu rồng. Đây là nguyên liệu cho rất nhiều loại thuốc chữa bệnh, thuốc nhuộm, được sử dụng trong các nghi lễ ma quái thời Trung Cổ. Nhánh cây rất dài, trải rộng như bầu trời đang bao phủ mặt đất. Nhìn từ trên cao xuống, ta sẽ thấy chúng giống những cây nấm khổng lồ. Mạch nước Fulfly Geyser, Mỹ. Mạch nước Fulfly là một trong những điểm du lịch nổi tiếng của Mỹ, với nét đẹp huyền bí và kỳ lạ. Tọa lạc tại vùng sa mạc đen thuộc tiểu bang Nevada, mạch nước Fulfly là một trong những điểm du lịch nổi tiếng, với nét đẹp huyền bí và kỳ lạ. Đến đây, du khách ngỡ như đang dạo chơi trên bề mặt sao Hỏa. Sa mạc đen dài 110 km, rộng 32 km, là một phần của hồ nước mặn Lake Ontario đã bị khô cạn. Hồ nước này đã tồn tại cách đây 7.000 năm trước công nguyên. Bên trong khu vực này có rất nhiều vách đá đen, núi lửa và mạch nước phun sáng lấp lánh. Nổi bật nhất trong số chúng là những mạch nước Fulfly với màu sắc đẹp lạ, được tạo ra bởi các khoáng chất, tảo biển và vi khuẩn có màu xanh lá cây và xanh da trời. Mạch nước Fulfly không phải là hiện tượng hoàn toàn tự nhiên. Năm 1916, chủ một trang trại tư nhân đã khoan một cái giếng, với hy vọng sa mạc sẽ biến thành đồng cỏ màu mỡ. Ông vô tình khoan trúng một túi địa nhiệt nước. Tuy nhiên, chỉ đến năm 1964, nước nóng mới bắt đầu phun ra trên bề mặt giếng. Với sự kết hợp hoàn hảo giữa sắc màu rực rỡ, ánh sáng và góc nhìn đẹp, mạch nước Fulfly đã khơi dậy nguồn cảm hứng vô tận cho các nhiếp ảnh gia trên thế giới đến sáng tác ảnh. Chắc chắn du khách sẽ không thể nào quên những hình ảnh đẹp lạ, giống như trên sao Hỏa khi đến với mạch nước Fulfly, Nevada. Hàng năm, địa chỉ du lịch này đã thu hút hàng nghìn du khách đến xem và tìm hiểu. Hồ Hillier, Australia. Hồ Hillier trên một bản đồ thường chỉ là hình bầu dục với màu xanh quen thuộc. Tuy nhiên, nếu mở một bản đồ vệ tinh, bạn sẽ thấy hồ nước có màu hồng nhạt. Nhiều năm trước, nơi đây là điểm kết thúc cho cuộc đua đường trường Dakar Rally nổi tiếng và cũng là nơi cung cấp muối thường xuyên cho người dân địa phương. Để tránh nồng độ muối ăn da, những người này phải bôi bơ hạt mỡ để bảo vệ khi tiếp xúc. Mitre là hòn đảo lớn nhất, vùng đất tự nhiên không có người ở, được bao phủ bởi những cánh rừng bạch đàn dày đặc. Quần đảo này lần đầu xuất hiện trên bản đồ nhờ nhà thám hiểm người Anh tên Master Flinders. Tháng 1 năm 1802, thuyền trưởng Flinders cập bờ và leo đến đỉnh cao nhất của hòn đảo, nơi sau này mang tên của ông là Flinders Peak. Khám phá hòn đảo, nhà thám hiểm Flinders ngạc nhiên khi thấy một hồ nhỏ màu hồng ở phía đông bắc. Ông ghi lại trong nhật ký hành trình của mình. Nhà thám hiểm đã đặt tên cho hồ là William Hillier, tên của một thuyền viên qua đời vì bệnh lị, khi tàu vừa cập bến đảo Mitre. Sau khi kiểm tra,
Các thuyền viên phát hiện ra nước hồ có độ mặn cao tương đương với biển chết, và họ có thể thu hoạch muối từ bờ hồ. Màu hồng của hồ Hillier được tạo thành từ một loài tảo màu đỏ phát triển mạnh trong nước mặn. Nước hồ đậm màu đến mức nếu ai đó múc một cốc nước thì nước trong cốc vẫn có màu hồng. Hồ dài khoảng 600 mét, bao quanh là bờ cát và khu rừng rậm Beaverbach và bạch đàn rậm rạp. Về vị trí thì hồ bị chia tách với vùng biển phía nam bởi một dải đất hẹp gồm những đụn cát có cây che phủ. Bờ biển Giang Cao quê Bắc Ireland. Nếu như người dân Madagascar tự hào với những dãy núi đá trông độc đáo, thì Giang Cao quay tạm dịch là con đường của người khổng lồ, cũng được coi là báu vật thiên nhiên và là miếng nam châm thu hút du khách thế giới. Giang Cao quay là khu vực ngự trị của khoảng 40.000 cột đá ba dàn đàn xèn với nhau, kết quả của những vụ núi lửa phun trào thời cổ đại, cách đây từ 50 đến 60 triệu năm. Phần trên của những cột trụ này tạo thành những bậc thang, dẫn từ chân vách đá và biến mất dưới biển. Phần lớn các cột có hình 6 cạnh, mặc dù cũng có cái 4, 5, 7 hoặc đến 8 cạnh. Cột cao nhất vào khoảng 12 mét. Niềm tự hào của người dân Ireland này nằm ở quận Antrim, thuộc bờ biển phía đông bắc của Bắc Ireland. Vào thời kỳ đầu của kỷ thứ 3, Antrim là nơi có hoạt động núi lửa rất dữ dội. Khi dung nham nguội đi nhanh chóng, hiện tượng co rút diễn ra, tạo nên những rãnh nứt theo chiều thẳng đứng. Kích cỡ của các cột trước tiên được quyết định bởi tốc độ nguội của dung nham phun trào, từ đó thiết kế nên những khối hình học thật đẹp mắt. Ở Việt Nam cũng có một địa điểm với những khối đá giống với Giang Cao quay, và cũng thu hút rất nhiều khách du lịch khắp nơi trên thế giới. Các bạn biết đó là địa điểm nào không nè? Hãy comment phía dưới xem các bạn có đoán đúng địa danh mình nói đến không nhé. Hồ chấm Bi Spotted Lake Canada. Vào mùa hè, hồ nước Spotted Lake ở Canada luôn mang lại vẻ bí ẩn, vô cùng thu hút và hấp dẫn người dân xung quanh, cũng như các du khách. Những vòng tròn lỗ chỗ hình thành trên mặt hồ đem lại cảm giác như thể bề mặt của một hành tinh khác. Vào những thời điểm khác trong năm, Spotted Lake giống như mọi hồ nước bình thường mà chúng ta vẫn nhìn thấy. Tuy nhiên, khi nước bắt đầu bốc hơi hết vào mùa hè, hàng loạt những vòng tròn sẽ bắt đầu xuất hiện trên mặt hồ. Và bạn sẽ thấy thích thú vì những vòng tròn này có rất nhiều màu sắc khác nhau, như vàng, xanh lá cây, xanh nước biển. Tất cả tạo nên một cảnh tượng kỳ thú. Nguyên nhân tạo ra những vòng tròn này là do sự tập trung của rất nhiều các loại quặng, bao gồm canxi, natri sulfat, magie sulfat trong nước hồ. Tất cả những loại quặng này cùng với phù sa cát đều chảy xuống từ các khu vực lân cận, và màu sắc của các vòng tròn sẽ phụ thuộc vào sự tập trung các loại quặng ở từng vùng trong hồ nước này. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Nếu thấy thú vị, đừng quên bấm like, share và bấm nút đăng ký kênh để theo dõi những video mới nhất của mình nhé. Bye bye.